สู้สดายเนี่ยนะครับเนี่ยថ្ងៃនេះបានមកស្រុកមកក្រៅផ្ទះហើយទឹកស្រះឡើងពេញវិញហើយបាទតន់បានដែលបូមមួយឆ្នាំតែមកលោកនេះឥឡូវធម្មជាតិក្រួយផ្ទះឡើងស្អាតបាទដល់សល់ស្រះមួយហ្នឹងតែមានគេលួចបងលួចដាក់ម៉ងដាក់អីដែរហើយមិនដឹងធ្វើម៉េចបើយើងអត់បានពាត់លបងណាឥឡូវថ្ងៃនេះមកស្ទូចទៀតហើយដាក់នៅកាពឹសនេះមកបាទហើយតែមកមិនដែលខានទេដាក់ទូចមកតាមកោបហើយស្ទូចលេងបាទឥឡូវដាក់ទៅបានទេសាកសិនបងប្អូនបាទអូខេទៅវិញមកតំណងដែរមាត់អីបបអីប្រហែលជាបានបាទបបឃើញមាត់ផ្ទុកមាត់អីដែរមិញតែលើសាកស្ទូចសិនមិនឲ្យលឹមដែរហ្នឹងគៀបនេះណាក្បែរស្ពានគេឡងវាក្បែរគោលឈើគោលអីហ្នឹងវាមានពេលភ្លៀងបងឆាប់បានតែមើលណាអូទឹកឡូវលេងប្រាក់មុនហ្នឹងហើយទឹកជ្រៅវាធំពេលនោះcon này dùng trước thằng mốt là khổng luôn đi nè xé nó sờn cái cho mày là cho tròn chơi mấy ai túi ba cái cho nó thoát nó thoát túi tớ xé sờ hộp cho nó mới xé cho cái thông nó mới tự lấy không bằng ó có giống máu chuồn cá cho máu khuyên kia trơn đá được tiếc mới ban còn nam mày đó cúng thế này cúng nắng mà mình đâu việc mà riêu bàn ta
tám chục làm bò tầm tao quá nhỉ thơm tay vượng bánh nhá ép con ép cái bàn thông còn ba chứ cái đá lấy cho ba mặt tung tròn phọc là cho cái đấy rồi cái con ăn thấy cái cho lao như kia tổng tổng là đẹp như lao gì đó cho nó châu xẻ nó ọt lại nữa xẻ túi nắng sờ mồ đó gút bóng bán nè ta nó mau bị chụp phá lên to bong ban phải đi chất thèm rồi ôi phải là cho liên nhẹ nhá thì phát đôm nó nắng à chứ bộ như nám phiêng là mặc để đi đó rồi ọt đi ê tâm nó đau rồi tôm to ngày mấy con lông mau mà thật nổ chứ nó mình anh mà đó chứ tem quanh mở em kia nữa đấy ai kia nó hỏi bạn nó quý có bông thấy có bông đây cái cà phê thôi à mình có hai mũi anh linh tal đang cho mũi đọc máu còn ý trong phải tha tôi giọt bán ngày nắng tạm bách còn mình khơi miên bách không là cái này đạn tôi còn đô này thế này và ọt bàn đây chẳng ọt bàn còn miên video oi mưa đây mưa thả ọt bàn đây chỉ ngọc ở hai phải chỉ tọt hai cái tung sợi và sợi bạch cùng rồi thôi đã bàn đây đồng này ọt bàn này bàn mưa thòm chiết bong ôn ngày bàn mưa thòm chiết bàn mưa cái bong tray bong ấy chẳng tới và ok con trai nó con sập bài miệt liệt các ok bye